Đối với những món ăn Nam Bộ, mình rất ít khi nào ăn ở ngoài vì ở nhà đã có mẹ và hiện tại là vợ mình nấu rất là ngon. Nhưng lâu lâu vào những dịp họp mặt gia đình hay là trong công việc tiếp khách, đôi khi chúng ta cũng cần có một nơi nào đó thật chỉnh chu mà đồ ăn cũng phải ngon nữa. Thì mình vẫn có một vài gợi ý dành cho các bạn hôm nay, một nhà hàng chuyên món miền Tây mà mình vừa có dịp thưởng thức trong tuần vừa qua. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Bây giờ là gần 12 giờ và mình đang có mặt tại Phú Mỹ Hưng, đường Raymondian để đến với nhà hàng Hoàng Tâm, món ngon miền Tây. Có địa chỉ chính xác tại số 24 Raymondian, phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài chi nhánh này ra thì Hoàng Tâm còn có thêm 4 chi nhánh nữa ở quận Nhất, Phú Nhuận, Bình Thạnh và Thủ Đức. Mình không biết các chi nhánh khác thế nào, nhưng không gian bên quận 7 thì cực kỳ thoáng mát, sáng sủa và được nhà hàng thiết kế theo phong cách hoài cổ dân gian với những chiếc nón lá mỹ nghệ, đang xen vào đó là những chiếc đèn lồng mây tre phối cùng với tông màu nâu vàng từ bàn ghế, tường và sàn gạch nhám. Tại khu vực tầng trệt thì nhà hàng còn có đặt hẳn một chiếc mobilette thời xưa, còn ở tầng trên thì đơn giản hơn với một không gian mở rộng, phục vụ được thêm khoảng 50 khách nữa. Bàn ăn của Hoàng Tâm mình thấy đa phần là bàn dành cho nhóm 4 người, ngồi khá rộng rãi và thoải mái với mặt bàn gỗ dày. Tuy nhiên nó sẽ hoàn hảo hơn nếu chén dĩa họ xài là chén sành sứ thay vì mica. Menu thì cũng được thiết kế rất đặc biệt, không chỉ bởi màu sắc sinh động mà nó còn được sắp xếp theo thứ tự rất hay, với các loại rau thơm quen thuộc của Việt Nam được đưa lên trước. Nước chấm cũng được đưa lên trước, kèm theo từng tên gọi và mô tả cụ thể, rồi sau đó mới tới các món ăn chính. Điều này cho thấy người thiết kế cái menu này rất là am hiểu món ăn Việt Nam. Họ biết cách trình bày, biết cách sắp xếp, mô tả cũng rất dễ nhìn thông qua những hình ảnh mộc mạc đậm chất miền Tây với từng cái giỏ tre, ống nứa, trái dừa cho tới những mâm bánh xèo, bánh khọt lót lá chuối vô cùng gần gũi và thân quen. Cái menu này cầm đọc chơi thôi cũng thấy giải trí nữa các bạn. Mức giá trung bình sẽ vào khoảng 150 cho tới 200 ngàn một món. Mình thấy khá hợp lý, nếu không muốn nói là khá mềm khi so với các nhà hàng có mặt bằng nằm trong khu Phú Mỹ Hưng. Số lượng món ăn nhìn chung cũng rất nhiều, không dưới 200 món đặc sản từ các tỉnh miền Tây mà mình có thể gọi từ khai vị, món cuốn, món nước, món ăn cơm, lẩu cho tới những món ăn chơi, lai rai, tất cả đều có tại Hoàng Tâm. Về nước giải khát và tráng miệng, nhà hàng họ cũng sẽ ưu tiên quảng bá các loại nước ép trái cây, nước sâm, rau má, trà và các loại chè lạnh của miền Nam. Nước ngọt và các thức uống có cồn cũng có, nhưng hầu như là chỉ để tên. Khởi đầu bữa ăn các bạn sẽ đem ra trước phần nước chấm dựa vào các món mà mình đã gọi như mắm nêm, nước mắm và tương đậu để chấm cùng với nem nướng Nam Bộ, bắp giò heo cay lậy, cuốn bánh tráng và các loại salad rau rừng. Bánh tráng ở đây được họ cuộn trong lá chuối gói lại, nhìn rất là lịch sự nha. Còn món này là cơm chiên cua sò điệp, mình gọi thêm cho 3, với một phần nữa là gỏi bưởi miệt vườn, được nhà hàng bày trí cũng rất đẹp. Hiện tại thì bạn này đang hướng dẫn bạn mình cách dùng từng loại nước chấm khác nhau cho từng món ăn khác nhau. Thậm chí là khi thấy mình để cái mâm rau sống ra xa, bạn cũng nhắc mình là anh ơi, cái này phải ăn chung với bắp heo mới ngon anh nha. Rất là nhiệt tình luôn. Và đối với các món cuốn, bánh tráng phơi sương mình sẽ cuốn với thịt giò bắp, còn bánh tráng thường sẽ được cuốn với nem nướng. Điểm làm mình ấn tượng đầu tiên là phần bắp heo ở đây có phần mỡ trắng sữa rất đẹp, bo cong lấy phần thịt mềm mà không bị quá dày. Rau cải cũng khá tươi và đa dạng với các loại sau nhái, tía tô, cóc non, xá xị và lá cách, được cuộn với những cái bánh tráng phơi sương có độ dẻo mềm phải nói là rất cao. Chấm với nước mắm cũng được, mắm nêm cũng được, mình thấy đều rất ngọt ngào và dễ ăn, đúng với phong vị của người miền Tây. Đặc biệt là mắm nêm đã được nhà hàng pha lại nên mùi không có hăng và rất dễ tiếp cận. Nem nướng thì cũng được nêm rất đúng vị, đó là vị ngọt chủ đạo trong các món ăn của người miền Tây, với một ít sả băm, một chút rau thơm và một lá bánh hỏi mỡ hành. Chấm với phần tương đậu có vị mặn ngọt tuy là chưa tới, chưa thơm, nhưng cơ bản phần nem nướng lẫn bánh hỏi là đã quá chất lượng rồi. Nem nướng thì đầy thịt, không có bị độn quá nhiều mỡ, còn bánh hỏi thì vừa mềm, vừa chắc mà lại vừa tơi ra ngay khi cho vào miệng, rất hay. Về gỏi bưởi thì mình thấy bình thường nha, dù rằng hình thức là rất đẹp nhưng khi ăn, nếu không nhờ nước mắm kẹo và vị mặn mòi nguyên bản từ các nguyên liệu như tôm khô hay khô mực thì món ăn này rất khó để khai vị. Thiếu sót cơ bản là đến từ phần bưởi bị thiếu nước ở ngoài viền, vị ngọt thì chưa ra hết mà còn bị vị đắng của phần vỏ bưởi lấn vào, nên khi ăn, cái hương tinh dầu thay vì chỉ cần thoang thoảng thôi thì nó lại áp đảo hết tất cả. Còn cơm chiên cua sò điệp thì ngược lại rất ngon. Ban đầu đó là món mà mình gọi riêng cho ba vì ba rất ít ăn các món cuốn, nhưng khi múc những muỗng cơm đầu tiên lên, cái hương thơm từ thịt và gạch cua nó lan tỏa khắp cả bàn, và từ một món ăn riêng nó đã trở thành một món ăn chung của cả 4 cha con. Cơm ở đây tuy là không nghe mùi chảo như các món Hoa, nhưng bếp họ xào tơi, ăn nó ngọt gạo, ngọt cua và rất thơm gạch.
Hai món ăn cuối cùng là bánh xèo và bánh khọt. Mình gọi bánh xèo tôm thịt truyền thống và bánh khọt tôm Cà Mau. Với bánh xèo thì phần rau nhà hàng sẽ cho thêm lá xoài non và cải bẹ xanh. Trong đó cải bẹ xanh là thường được bọc ở ngoài để khi ăn, phần dầu mỡ còn đọng lại bên trong bánh xèo, nó sẽ không bám vào cổ họng mà còn tăng thêm hương vị cây nồng khi nhai. Bánh xèo ở đây cơ bản là có hình thức đẹp, tôm thịt tươi, tuy nhiên không biết có phải là do thị hiếu bây giờ mà nhà hàng chiên bánh mỏng quá. Cái này là tráng bánh xèo chứ không phải là đổ bánh xèo. Chất bột từ ngoài vào trong đều mỏng như nhau, nên khi ăn mình thấy nó bị khô và hoàn toàn không có sự liên kết nào giữa phần bột và nhân. Cái thơm và béo của nước cốt dừa cũng không được thể hiện rõ ràng. Bánh khọt thì khá hơn, tôm tươi, bột chín mềm, thơm nghệ và có vị ngọt nhẹ từ đậu xanh. Cảm giác ăn phải nói là rất tốt với độ giòn ngoài mềm trong đặc trưng của bánh khọt miền Nam. Ăn không cũng được mà cuốn với rau sống ăn như bánh xèo cũng được. Và kết lại, Hoàng Tâm là một nhà hàng Nam Bộ có không gian đẹp, món ăn đa phần là ngon, nhân viên chuyên nghiệp và hoàn toàn phù hợp để tiếp khách hay họp mặt gia đình. Về cảm nhận cá nhân thì mình cảm thấy rất là thoải mái khi dùng bữa tại đây. Trong đó cơm chiên cua, nem nướng và thịt bắp cuộn bánh tráng phơi sương là 3 món mà mình rất hài lòng. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất, review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.